Xin chào các bạn nhỏ đã đến với kênh của RioTeen, nơi các bạn có thể học hỏi và sáng tạo tự làm các món đồ chơi thú vị tại nhà. Các bạn biết đây là con vật gì không? Đây là một chú cá vàng đấy. Hôm nay Rio sẽ hướng dẫn cho các bạn làm một chú cá vàng biết thổi bong bóng nhé. Chú cá sẽ trông như thế này nè. Wow! Chú cá rất dễ thương đúng không? Hãy xem hết video để biết cách làm nhé. Giờ chúng ta cùng bắt đầu thôi nào.
Các bạn nhỏ đã biết cách làm một chú cá như thế này chưa nào? Nếu đã biết cách làm rồi, thì hãy cho Rio một like và một đăng ký nhé! Hẹn gặp lại các bạn trong các video sau!